Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi thức dậy trên giường. Hóa ra bây giờ là 3 giờ sáng. Bạn cùng phòng xung quanh đều ngủ rồi. Tôi lấy điện thoại ra đọc tiểu thuyết. Nhưng thấy trong lớp có gửi một tin nhắn. Hôm nay là đêm đầu tiên, mọi người đi ngủ trước 3 giờ nhé. 3 giờ có gì ký túc xá kiểm tra, xin mọi người nghỉ ngơi. Nếu không chốt. Tôi nhìn thấy tin nhắn xong lập tức ngồi dậy, lại lùi lại. Cái chốt. Kiểm tra lúc 3 giờ, tôi không thể đánh thức bạn cùng phòng bên cạnh. Đột nhiên có tiếng bước chân trên hành lang. Tôi nhanh chóng cất điện thoại đi. Bắt đầu cảnh báo bản thân đừng lên tiếng. Cửa mở ra, tôi không thể không nhìn trộm. Mắt người đó không có thần, sắc mặt trắng bệch. Hắn nhìn một vòng rồi đóng cửa lại. Tôi thở dài, lại mở điện thoại. Nhìn thấy lớp trưởng gửi tin nhắn, bạn đã ngủ chưa? Tôi vừa muốn trả lời, lại nghe thấy tiếng bước chân trên hành lang. Không có cách nào, tôi đành phải ngủ. Ngày hôm sau tôi để bạn cùng phòng xem tin nhắn đó. Tôi đã nói về những gì tôi nhìn thấy tối qua. Bạn cùng phòng mặt không thể tin được. Chúng tôi đến lớp học, tìm hiểu mọi người đang thảo luận cái gì. Đến gần hơn, các bạn đã nghe chưa? Hôm qua lớp trưởng đã chớp. Nói là bởi vì 3 giờ không ngủ bị phát hiện. Không thể nào, có cần gọi ông can không? Trường chúng tôi hoàn toàn là trường nội trú. Có thể nói là không thể ra khỏi trường. Đừng nói ông can, đồ ăn mang đi cũng khó mang vào. Vào học rồi, giáo viên không còn tốt bụng như trước nữa, mà là giống như người chết không có một chút ánh sáng. Giáo viên trên bục giảng, cúi đầu như một con robot. Nhanh nữa, thật ngạc nhiên khi viết những từ giống như máy in. Viết xong thì ngồi xuống vô cảm. Nhìn kỹ hơn, trên đó hiển nhiên viết mấy chữ lớn quy tắc. Đừng nói chuyện làm rối loạn trật tự lớp học, nếu không chốt. Mọi người sắp đi tiểu rồi, điên cuồng che miệng. 1 phút nữa, lớp học náo nhiệt chỉ còn lại mấy người. Bởi vì tôi là người trong suốt trong lớp, chỉ có bạn cùng phòng là chơi cùng nhau, cho nên không bao giờ chủ động nói chuyện. Lớp học kết thúc rồi, đài phát thanh vang lên, hiện trường chỉ có 958 người. Trường thơ Z City có tổng cộng 3.000 người, trừ giáo viên và hiệu trưởng, còn 2.500 người nữa. Hiện chỉ còn 958 người. Lúc này đài phát thanh lại nhắc tới, hôm nay là một ngày đặc biệt. Bài học tiếp theo đương nhiên cũng rất đặc biệt. Mọi người hãy vào lớp trong 5 phút đầu tiên, tìm đối tác của bạn. Những người còn lại không tìm được bạn đồng hành sẽ chớt. Đây là một giọng nói bằng tuổi chúng ta. Làm thế nào tôi có thể kết bạn với những người lạ như vậy? Bạn cùng phòng đã ở có phần trước rồi, tôi có thể làm gì? May mà trong lớp không chỉ có tôi một chút hướng nội. Tôi và Tiểu Kiều kết bạn với nhau để sống sót. Giáo viên bước vào. Tôi và Tiểu Kiều sợ hãi nắm chặt tay nhau. Giáo viên đếm, 1, 2 tổng cộng 3 cặp bạn bè. Mấy trò cũng là bạn bè sao? Giáo viên chỉ vào chúng tôi, lại chỉ vào 2 đội còn lại. 2 đội còn lại không sợ chớt hét lên. Chúng ta không phải cũng là bạn sao? Tại sao không tính chúng tôi? Cô giáo mỉm cười, bởi vì các ngươi không nắm tay nhau. Nói xong thân thể 4 người trực tiếp nổ tung. Máu trên mặt chúng tôi sợ và không thể nói gì. Tay Tiểu Kiều nắm chặt hơn rồi. Giáo viên đột nhiên trở nên rất dễ mến. Chúc mừng mấy bạn học còn lại sống sót. Giáo viên thưởng cho bạn tan học ngay bây giờ. Khi tôi nghe nói tôi muốn đi. Tiểu Kiều bắt lấy tôi xem chữ trên bảng đen. Chỉ thấy trên bảng đen ở góc dưới bên trái có một chuỗi những chữ nhỏ. Không được rời khỏi lớp học. Giáo viên cũng không được. Quả nhiên có một đôi bạn vừa mở cửa thì phát nổ. Còn một đôi nữa sẵn sàng mở cửa. Nhìn thấy khoảnh khắc trước mắt, ngay lập tức rút tay lại. Khi chúng ta đang ngu ngốc, cô giáo đột nhiên cười. Đi ra khỏi lớp học mà không quay đầu lại. Hắn cười rất dữ dội. Nếu không có gì bất ngờ, cô ta cũng nổ tung. Chúng tôi không hiểu gì cả. Tôi đến các lớp khác, phát hiện một số lớp không phải là không sống sót, chỉ có 2 người. Và có một sự tương đồng kỳ lạ. Giáo viên đã 44. Một số người trong lớp khác khóc rất thảm hại vì họ đã ở bên nhau lâu như vậy. Giáo viên còn mua đồ ăn vặt cho họ. Đã không còn nữa, nhưng một số người lại giả vờ bình tĩnh. Trên thực tế, tôi gần như sợ hãi. Đài phát thanh lại vang lên giống nhau. Chúc mừng những người còn sống. Trường còn 483 người. Xin vui lòng trong 5 phút đầu tiên tập hợp trong cùng một lớp. Nếu không chốt. Lúc này 6 lớp của lớp chúng tôi đều ra hết. Chúng tôi nhất trí quyết định chọn lớp 3. Cho dù là 6 lớp đều tập hợp, vị trí vẫn còn trống mấy cái. Chúng tôi không dám ngần ngại, bởi vì không ai biết khi nào 5 phút đầu tiên đến. Chuông trường vang lên. Chúng tôi phát hiện giáo viên đã trở lại. Chúng tôi ngạc nhiên che miệng, không thể tin được những gì trước mắt. Tôi đã tận mắt nhìn thấy cô ta chớt.
Chuyện gì vậy? Chúng tôi không dám thì thầm. Sợ quy tắc vẫn như vậy. Cũng may cô giáo không nói gì, cứ nhìn chằm chằm vào một người bạn học. Bạn học kia bị nhìn không thoải mái, vô thức chui xuống đáy bàn. Cô giáo đột nhiên cười, bạn học nổ tung. Trong lớp không nghe kỹ, đến giờ ăn rồi. Tôi vào nhà ăn đúng giờ để ăn cơm, nhưng nhìn thấy một cảnh trước mắt tôi lại không thể quên được. Trong cơm có một miếng thịt tương tự như trên cánh tay. Tôi đã học giải phẫu, hình dạng như thế này chắc chắn là trên cánh tay. Thịt người này, bởi vì chỉ có một đặc điểm trên cánh tay của con người. Kiều Kiều còn tệ hơn tôi, hắn ăn một cái nhãn cầu. Do quy tắc, chúng ta phải ăn hết những thứ này. May mắn thay, ngoài những thứ này, đó là một bữa ăn tôi ăn từ từ. Cắn miếng thịt đó, lại nhanh chóng rút lại. Để tôi nghĩ, phải mất khoảng 40 phút để ăn chưa xong. Nói cách khác, nếu muốn sống, bạn phải ăn những gì trước mặt bạn. Không thể chần chừ được. May mắn thay, vì miếng thịt của tôi tương đối nhỏ, một miếng là có thể nuốt. Tôi gần như không nhai. Ăn trực tiếp đi. Tôi có chút lo lắng cho Tiểu Kiều, dù sao một con mắt cũng không phải không nhai được. 7 giờ học. Tôi đã đến lớp học từ lâu rồi. Tôi không dám hỏi Tiểu Kiều, sợ hắn có cái bóng tâm lý. Giáo viên bước vào. Các bạn, hôm nay là sinh nhật của cô giáo, lớp chúng ta sẽ làm trò chơi. Chúng ta chỉ có thể cứng nhắc nói một câu. Được. Cô giáo nói cái này tên là sờ người mù. Chắc hẳn mọi người đều đã chơi qua rồi. Nhớ kỹ mọi người không được ra khỏi lớp học. Nói xong cô giáo liền lấy ra một cái khăn lụa che trên mắt. Một chiếc khăn lụa dính đầy máu, bị trói vào mắt còn kinh khủng hơn, như là chảy máu mắt. Giáo viên bắt đầu đếm ngược. Tôi thậm chí không nghĩ đến việc trốn sau tủ. Mặc dù ở đây rất nhiều tro, nhưng để sống, tôi không thể làm gì được. 10 giây trôi qua, nhiều người trốn dưới gầm bàn. Một số thậm chí không muốn chất đứng trên cạnh bảng đen. Giáo viên bắt đầu sờ người. Hắn không giống người thường, che mắt như con ruồi không đầu, nhưng đi rất thẳng, giống như không hề che mắt vậy. Hắn thẳng tắp đi đến bên cạnh bàn của một cô gái, chặn xuống. Cô gái đó muốn chạy ra ngoài phản ứng quá chậm. Cô giáo tiếp tục sờ người đi tới chỗ tôi. Đang định chạm vào tôi thì đột nhiên người đó đứng ở mép bảng đen, người trên rơi xuống. Giáo viên quay đầu chạy đến chỗ bảng đen, người đó chạy hết sức, còn lấy ghế đầu đập giáo viên. Giáo viên nói, cãi lại giáo viên là phải mời phụ huynh. Bạn học kia hoảng sợ, sợ cô giáo muốn giết cha mẹ mình. Ngay khi cô ta còn mơ hồ, giáo viên chạy đến và tóm lấy cô ta. Khóc ảo, bắt được bạn rồi. Một tiết học đã qua. Trong phòng học chỉ còn lại 5 người. Một ngày sắp trôi qua rồi, chỉ thiếu một buổi tối tự học cuối cùng thôi. Đài phát thanh lại vang lên rồi, mời mọi người vào một lớp. Trường còn 58 người. May mà tiết này là tiết học lớn, chúng tôi có nhiều thời gian để chuẩn bị. Tất cả chúng tôi chạy ra sân chơi. Sau khi đếm số lượng người cao niên, chúng tôi nhất trí quyết định đi tầng 1. 58 người vừa đủ cho một phòng học. May mà có người mang theo đồng hồ. Còn 10 phút nữa là đến giờ học. Chúng tôi quyết định nói về tình hình của các lớp trước. Rất nhiều người đang chơi trò chơi sờ người mù. Một số đoán thành ngữ mù, không đoán được thì chớt. Gần 5 phút rồi, mọi người trở lại chỗ ngồi. Giáo viên đến rồi, giao cho chúng tôi một nhiệm vụ đáng ngạc nhiên. Viết những người bạn ghét nhất lên giấy. Giáo viên sẽ dựa trên mỗi người được viết nhiều nhất. Giáo viên sẽ giúp bạn xử lý. Nếu bản thân không viết tên, bản thân sẽ chớt. Thực tế 10 phút. Điều này kiểm tra nhân loại. Chúng tôi không muốn giết ai cả, chính mình cũng không muốn chớt. Vậy thì chỉ có thể viết tên người đáng ghét. Đột nhiên bạn học nổ tung từ bên cạnh tôi. Trong quy tắc không nói không thể giao tiếp. Vậy chúng ta có thể giao tiếp không? Cô giáo mỉm cười. Tất nhiên. Chúng tôi bắt đầu giao tiếp. Có người nói trước tiên bỏ những người không vâng lời ra ngoài, nhưng cuối cùng cũng phải chớt một người. Đột nhiên Tiểu Kiều như là nghĩ đến cái gì, nói với chúng tôi, viết tên những người mà đã chớt không được sao? Mọi người nghe đây là một ý kiến hay, mọi người đều viết lên đó. Sau 10 phút, giáo viên bắt đầu thông báo, người không vâng lời mà mọi người chọn. Đột nhiên giáo viên rút súng ra, nhắm vào một chàng trai bên cạnh một cô gái học sinh. Không thể nào, có người chọn không phải người chớt sao? Tan học rồi, cũng may hôm nay là chủ nhật có thể về nhà. Tôi ra khỏi trường. Sau khi về nhà, tôi thấy nhà không có ai. Tôi mở điện thoại ra, hóa ra người bạn cùng phòng đã chớt đã gửi tin nhắn cho tôi. Ngày hôm sau, tôi được bố mẹ giục đi học. Tôi thực sự không muốn lại đến trường của lớp địa ngục, nhưng vừa vào cổng trường, phát hiện bạn cùng phòng cũ lớp trường đều đang học. Chuông reo rồi, cô giáo vẫn là vẻ ngoài dễ thương và thân thiện của chúng tôi, không phải như hôm qua. Tan học tôi nói với bạn cùng phòng, hôm qua các bạn không gặp chuyện gì sao? Bạn cùng phòng nói hôm qua. Trường học nói hôm qua trường học để chuẩn bị đón lễ Halloween, tất cả học sinh không đi học. Hôm qua không đi học sao? Tôi nghe lời bạn cùng phòng, mau lấy điện thoại ra xem nhóm lớp.
Đúng là giáo viên, hiệu trưởng đã gửi tin nhắn này. Thời gian cũng là 7 giờ sáng hôm qua. Bởi vì gửi tương đối muộn, rất nhiều học sinh lúc đó lại về nhà. Nếu vậy, hôm qua là thứ mấy? Bố mẹ nên ngạc nhiên khi tôi về muộn như vậy. Chẳng lẽ những gì tôi trải qua trước đây đều là ảo giác sao? Tôi không dám nghĩ. Tôi muốn tìm Tiểu Kiều hỏi. Nhìn thấy vị trí của Tiểu Kiều không có ai, mà là một nam sinh kính mắt rất nặng. Không phải lớp chúng ta có một người tên là Tiểu Kiều sao? Cô ta đâu? Bạn có mơ thấy ảo giác không? Lớp chúng ta chỉ có mấy người này, bạn không thể nhớ sao?